Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh nếp nha, hay là bánh bắp. Mình gói ở trong vỏ bắp luôn. Bánh này còn ngon hơn là bánh ít nữa đó, vì nó thơm cái mùi bắp nè. Và đơn giản, không có cần lá chuối, thích hợp cho bạn nào không tìm được lá chuối nè. Hòa cùng với cái vị bắp cũng thơm, ngọt, đậm đà nữa. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng xem video nha. Đầu tiên thì mình chuẩn bị ở đây nửa chén thịt nạc xay. Mình có tiếp là củ hành tím và củ tỏi. Bên đây thì mình có cái bắp cải tím, mình bào ra cho nó mỏng mỏng rồi cái rửa cho sạch để cho nó ráo nước. Trái bắp ngọt ha, bắp Mỹ mình cũng rửa cho sạch luôn. Tiếp theo mình có hành lá nè, cà rốt nửa củ, sắc sợi hoặc là bào sợi ra cho nó nhỏ nhỏ, nó sẽ đều với bắp cải hơn. Đây là cái lá bắp nè, mình lấy ra từ 2 trái bắp để một chút nữa mình sẽ gói bánh. Lấy ra rồi các bạn sẽ rửa cho nó sạch nha. Những cái lá này mình tước ra cho nó kỹ kỹ một chút để cho nó đừng có bị rách, thì mình gói bánh nó không có bị xì bột ra bên ngoài. Phần bột thì mình dùng bột nếp, các bạn dùng loại nào cũng được hết. Thêm chút xíu muối nữa. Bột này thì mình sẽ cho vào đây 350 gram, là khoảng 2 chén vung bột và các bạn dằn thêm chút muối cho bánh nó đậm đà hơn. Mình trộn sơ cái nha. Cái lượng nhân và cái lượng bột này là nó vừa với cái bánh luôn. Còn nếu các bạn ăn nhiều hơn thì mình tăng lên. Và với 350 bột mình dùng ở đây 300ml nước ấm. Nước ấm uống được khoảng chừng 50 độ thôi ha. Không có cần phải nước sôi đâu. Pha bột nếp thì các bạn cần nước ấm để cho bột không có bị chảy. Còn nếu mà nước nguội quá thì bột bị chảy và nó cũng lâu nở nữa. Rồi trộn đều lên nha, cho nước nó phủ đều vào trong bột hết. Nếu mà bột mà có hơi mới nó hơi nhão thì các bạn cho thêm chút xíu bột khô nữa cũng được, không sao nha. Mình trộn đều xong thì bây giờ mình sẽ nhồi bằng tay để các bạn mới biết được có nó mềm hay là nó khô. Nhồi cho nó dẻo và nó quyện thành khối. Bột của mình vậy là được rồi nè. Nó dẻo, nó không có quá khô. Các bạn cầm vào mình thấy nó mềm mềm thì được nha. Tại vì mình còn để cho nó nở nữa là nó khô lại, nó vừa. Rồi đậy kính, mình để đây một chút. Quay qua đây thì mình đi xắt cái phần bắp để làm nhân. Chẻ nó ra đôi làm đôi cho nó dễ cắt Các bạn sẽ cắt, mình lấy hết cái phần hạt. Rồi cái cùi ở bên trong bỏ nha. Các bạn đừng có cắt sát quá là nó dễ bị khô lắm. Mình cắt hết ở bên ngoài vậy nè, cho vào nhân thì cái bánh nó ngon. Cắt xong rồi thì quay qua mình đi xắt hành. Hành lá xắt nhỏ nhỏ cho vào xào nhân thì nhân nó thơm. Xắt xong, tiếp theo làm tới củ hành tím và tỏi. Mình sẽ băm hơi hơi ra, cho nó hơi nhỏ nhỏ đó, để đi xào cho nó thơm. Bắt chảo mình cho vào 3 muỗng canh dầu, phi thơm phần hành tím và tỏi. Khi hành tỏi vàng thơm lên thì các bạn cho thịt vô mình xào nha. Xào cho phần thịt này nó săn thơm với hành và tỏi. Thịt đã săn thơm rồi thì mình cho toàn bộ cái phần rau củ vô nè. Bắp cải, cà rốt và bắp ngọt. Bắp cải tím thì mình dùng cho nó có màu đẹp. Các bạn không thích thì mình bỏ qua nha. Hoặc là mình dùng bắp cải trắng cũng được nữa. Xào đều lên, cho cái phần nhân này nó dậy mùi thơm lên. Không có cần phải xào chín đâu, tại vì một chút mình còn hấp bánh nữa. Bây giờ mình sẽ nêm nha. Mình nêm vào trong này muỗng canh dầu hào, muỗng cà phê đường, muỗng cà phê hạt nêm. Rồi trộn đều lên, cho gia vị nó tan đều vào trong nhân. Thì phần nhân vậy là được rồi. Một chút mình hấp nó còn chín thêm nữa. Cuối cùng là mình cho vô ít tiêu xay. Rồi hành lá nè. Xóc đều lên là tắt bếp ha. Rồi cái để nhân ở đây. Mình đi chuẩn bị đến phần bột để gói nhân. Bột mình để cho nó nở một chút. Bây giờ các bạn thoa dầu ăn vô trong tay để chống dính Rồi mình sẽ lấy cái lá bắp cũng thoa lớp dầu ăn ha. Nếu mà cho nó chống dính nhiều thì các bạn phủ nhiều dầu. Rồi bây giờ mình sẽ lấy cái viên bột nè,
Bột mình để cho nó nghỉ một chút thì mình thấy nó sẽ hơi khô lại ha. Khô vậy thì bánh nó dẻo ngon. Dàn mỏng ra và cái mút nhân cho vô. Cái mình túm lại khỏi cần phải gói cái phần bột trước. Có cái lá bắp á, dàn mỏng ra thì nó túm hết cái phần bột. Khi hấp lên nó thơm cái mùi bắp nữa. Rồi bây giờ các bạn sẽ túm nó lại nha. Túm cho nó kín, đừng có cho nó ló phần bột ra ngoài thì một chút nữa sợ nó bị chảy á. Túm cho gọn lại rồi mình úp ngược nó xuống, vậy là được cái bánh rồi nè. Mình cũng làm giống vậy luôn ha, cũng dàn bột mỏng ra, nhớ quét sơn lớp dầu. Rồi cái mút nhân vô, túm bột lại, cuốn cho nó chặt vô để thôi nó sẽ bị ló ra bên ngoài. Một chút mình hấp phần nhân nó bị chảy. Mình làm tương tự những cái bánh còn lại. Làm xong hết rồi thì tổng cộng mình được 11 cái bánh á. Bây giờ đi hấp bánh. Mình bắt sẵn nồi nước sôi đi, rồi các bạn hãy chất bánh vô mình hấp thì dễ tính thời gian. Nước đã sôi sẵn á, mình chất vô hết luôn ha, rồi bắt lên trên bếp. Thì nước sôi sẵn thì mình hấp 10 phút là bánh nó chín nè. Lớp bột cũng mỏng, mình làm không có quá dày đâu. Sau 10 phút là bánh chín rồi, tắt bếp luôn. Thơm lắm các bạn, thơm cái mùi bắp á. Cái bột nó trong nè, mình thấy được cái màu tím của bắp cải luôn á. Sẽ lấy bánh ra. Bánh này á, thì ăn nóng nó mềm, còn ăn nguội thì nó dẻo hơn. Ăn nóng hay ăn nguội gì cũng ngon hết trơn. Đó, ngon quá nè. Màu tím của bắp cải và bắp ngọt nữa, nhìn cái màu vàng cũng bắt mắt. Bột á, thì nó mịn màng nè ha, nó trong. Và ăn không vậy vẫn ngon luôn, vì mình nêm gia vị cũng vừa miệng rồi đó. Bột dẻo, dai và có độ trong ha. Phần bột mình làm không có quá dày cho nên là ăn không có ngán đâu. Nhưng vào bột đều nhau mình ăn nó cũng đều hơn, nó hài hòa hơn. Bột rất là dẻo luôn á, thơm mùi bắp lắm các bạn. Gia vị nêm á, thì nó có vị mặn ngọt cũng vừa ăn. Cái bánh cũng ngon nữa, dẻo dẻo mềm mềm. Và ngoài cái ăn không vậy, các bạn cũng có thể mình ăn giống như bánh ít tròng vậy đó, cũng ngon luôn nha. Thêm nước mắm chua ngọt lên. Đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng với món bánh nếp nhân bắp này nha. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ Alo Trà Binh. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.